Thì mình đã suy nghĩ rất nhiều bởi vì mình muốn một cái món quà mà không phải tự dưng các bạn dễ dàng mua được. Hello hello, bonjour bonjour. Xin chào tất cả các bạn, mình là Phương Thi Thu. Hiện tại thì mình đang sống tại châu Âu và làm việc trong ngành thời trang. Nên nếu bạn yêu thích thời trang và luôn tò mò về cuộc sống trời Âu thì hãy đăng ký kênh của mình ngay nhé. Trước khi bắt đầu video clip này thì cho Thi Thu một lần nữa được gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn đã luôn yêu quý, theo dõi Thi Thu trong thời gian qua. Và các bạn hãy theo dõi đến cuối của video clip này nhé. Sẽ có một món quà đặc biệt dành cho các bạn đấy. Còn bây giờ thì Thi Thu sẽ vào vấn đề chính của video ngày hôm nay. Có lẽ là đây là một trong những cái video được nhiều các bạn request nhất. Hầu hết các bạn đều đặt câu hỏi là chị có thể giới thiệu những quyển sách cơ bản về thời trang. Theo mình thì những cái cuốn sách cơ bản về thời trang ấy thì hầu hết đều là những cái cuốn sách viết về cách mà dựng may, rồi cắt may, rồi cách lên đồ, hoặc là những cuốn về lịch sử thời trang. Thì đó chính là những cuốn sách mà có thể nói là những cuốn sách cơ bản về thời trang. Tuy nhiên những người làm việc trong ngành thời trang thì tất nhiên là sẽ có những cái kiến thức cơ bản về cái ngành thời trang thì đương nhiên rồi, về lịch sử phát triển của thời trang, về những cái form dáng cơ bản, nhưng mà không nhất thiết là ai làm nghề thời trang cũng phải biết cái điều đó. Bởi vì ngành thời trang là một cái ngành rất là khá là rộng lớn, bao trùm rất nhiều cái ngóc ngách nhỏ và mỗi một người sẽ có một cái thế mạnh riêng. Thì ngày hôm nay Thi Thu muốn giới thiệu với các bạn cuốn sách về thời trang mà đáng đọc nhất theo ý kiến của mình đương nhiên. Và các bạn đừng quên theo dõi đến tận cuối cùng của video clip này nhé. Cuốn sách đầu tiên chính là cuốn sách này. Có thể nói đây là một cuốn sách mà nặng dã man. Và để làm cái video clip này thì mình cũng phải cổ sách lên tận đây. Đang ngồi ở trên rooftop mọi người thấy đấy. Thì chắc các bạn nào theo dõi Instagram của chị Thu thì đều biết là chị Thu rất là hay la cà ở đây, nhà một người bạn. Và đây chính là cuốn sách của Peter Lindenberg, A Different Vision of Fashion Photography. Thì đây là một cuốn sách có thể nói là khá hiếm. Cuốn sách này của nhà xuất bản Taschin. Thì cái nhà xuất bản này có thể nói là một cái nhà xuất bản rất là nổi tiếng và chuyên làm những cái cuốn sách kinh điển như thế này, chủ yếu là những cuốn sách ảnh. Thì có thể nói là lịch sử cái quyển sách này là chị Thu mua ở London. Sau đó vác về Paris, rồi lại vác sang London khi mà chuyển sang London sống. Và tiếp theo đó là khi quay trở về Việt Nam thì Thu cũng bê nó về Việt Nam. Và khi quay lại châu Âu lại bê nó tiếp, và nói chung đi tha lôi khắp nơi. Và hiện tại bây giờ thì đang cố định nó ở căn hộ ở Paris. Đây là một cuốn sách rất là nặng nhưng vì nó rất là hiếm. Cái quyển sách này khi mà mình mua, cái giá của nó thật sự không nhớ chính xác giá là bao nhiêu, nhưng mà ngày đấy là mình mua, cái hôm đấy là cái cuốn này nó còn 2 cuốn duy nhất ở nhà xuất bản Taschin. Và đặc biệt là cái chuyện mà tha lôi nó đi nó là cả một vấn đề. Nói qua về Peter Lindenberg thì chắc là các bạn có thể Google rất là nhanh, bởi vì không còn ai xa lạ với cả cái tên này nữa rồi, nhất là những người mà yêu thích thời trang. Thì có thể nói đây là một nhiếp ảnh gia với bộ sưu tập đồ sộ những bức ảnh của rất nhiều người nổi tiếng. Có thể kể tên vô vàn những người mà ông đã chụp, và có thể thấy ngay trên ảnh bìa này. Đây, ngay đằng sau là mọi người có thể thấy được ngay tên mà những người mà ông ấy đã chụp. Đây là những cái nhà thiết kế mà Peter đã làm việc cùng với. Thì có Haider Ackermann này, Azzedine Alea này, Giorgio Armani này, Dolce Gabbana này, Albert Anbas này, Tom Ford, John Galliano, Jean-Paul Gaultier, Nicolas Ghesquière. Ôi giời ơi, nhiều kinh khủng. Và đây là một cuốn sách ảnh. Có thể nói là mọi người cũng hay có chút lời khen với Chi Thu khi mà Chi Thu chụp ảnh ấy, thì cảm ơn mọi người. Nhưng mà thực sự là Chi Thu học được rất nhiều ở cái cách mà pose ảnh của các cái nhân vật nổi tiếng đương nhiên. Và đặc biệt là khi mà Thi Thu phải làm những cái shoot hình thì lấy cảm hứng rất nhiều từ những bức ảnh này. Thì đây là một cuốn sách mà nếu như mà các bạn yêu thời trang thì có thể tìm kiếm cuốn sách này để xem nó. Và mình nghĩ rằng nó cực kỳ có ích, nhất là những cái bạn mà làm nghề thiết kế. Thì thực sự đây là một bầu trời cảm hứng đối với bản thân Thi Thu. Mỗi một lần thụt mút mang ra xem đi xem lại, xem tái xem hồi. Nó nặng như thế này mà cứ vác đi vác lại thì biết là thế nào rồi đấy. Ok, cuốn sách thứ hai cũng là một cuốn sách, thì cuốn sách này nhiều chữ hơn một chút. Cuốn sách này là được một người bạn thân tặng. Đây là một cuốn sách về Christian Dior. Dior, La Révolution du New Look. Rất nhiều cuốn sách của Thi Thu đều đọc bằng tiếng Pháp, nhưng mà các bạn đều có cái version bằng tiếng Anh. Thì Thi Thu sẽ để tên ở phía dưới cái box này để mọi người thấy rằng là có thể dịch ra ở trên Google ra những cái cuốn này bằng tiếng Anh thì nó mua ở đâu. Đây là một cuốn sách có thể nói là những bạn mà yêu thời trang và
có những cái cảm hứng đối với form dáng, kiểu dáng, cái váy và thời trang nữ thì nên xem cuốn sách này. Thì đây là một cuốn sách có thể nói là người ta viết lại, sâu chuỗi lại hết tất cả những cái chiếc váy, cái sự phát triển của chiếc váy của Dior sau nhiều thời kỳ của những nhà giám đốc sáng tạo khác nhau trong thương hiệu Dior. Là một cuốn sách hay, hơi nhiều chữ một tí nhưng mà vẫn có ảnh nhá, vẫn có ảnh rất là đẹp. Và các bạn thấy là đặc điểm của những cuốn sách thời trang lấy ý tưởng ấy thì rất là nhiều hình ảnh. Tất nhiên những cái cuốn sách về lịch sử thời trang thì tất nhiên là nhiều chữ rồi, nói chung cái gì về lịch sử thì cũng nhiều chữ và các bạn nên biết nó. Còn những cuốn sách mà về cảm hứng ấy và về những cái sự phát triển xung quanh thế giới của thời trang ấy thì rất là nhiều hình ảnh, bởi vì nó cũng là một trong những cái ngành nghệ thuật và từ đó người ta có thể cảm nhận được rất nhiều thứ. Tôi không muốn tôi từ chối trở thành một bà già cổ hủ và tôi đã quyết định trở thành một người thanh niên già nhất thế giới và tôi không có ý định thay đổi nó. Thì đó chính là một cái đoạn viết của Iris Apfel trong cuốn sách của bà. Thì có thể nói đây là một cuốn sách rất là đáng đọc. Iris là một kiến trúc sư, thì hai vợ chồng bà có một xưởng sản xuất vải. Đó cũng là một cái cách mà bà ấy đến gần với thời trang. Tuy nhiên thực chất thì bởi vì chính cái gu thời trang của bà ấy. Và nếu như các bạn chỉ thể nhìn thấy hình này thôi là các bạn hiểu lý do vì sao đây là một cuốn sách mà chị Thu rất thích đọc. Và là một trong những cuốn sách mà có thể nói là giúp mình mỗi ngày nuôi dưỡng cái tình yêu thời trang của mình với một con người như thế này. Năm nay thì Iris đã 98 tuổi, không phải 99 tuổi rồi, sinh năm 1921. Có thể nói là một thanh niên già nhất thế giới, thanh niên xuất sắc nhất thế giới. Ok, đây là một cuốn sách hay. Mình recommend các bạn đọc cuốn sách này nếu có thể. Cũng là một cuốn sách của một nhà báo người Pháp, Caroline de Marais. Thì cuốn sách này chính là một cuốn sách mà mình nghĩ rằng là tất cả bạn nữ nên đọc nó vì nó khá là thú vị nếu như mà bạn yêu thời trang. Phong cách thời trang của các cô gái Paris thì luôn là một cái đề tài khá là tò mò đối với cả giới mộ điệu thế giới. Thì trong cái cuốn sách này nó miêu tả được khá nhiều, có thể nói là cũng 99% đấy 99% mà cái cách mà người phụ nữ Pháp, người phụ nữ Paris thể hiện. Thì cuốn sách này mình đã từng đọc và đã tặng lại cho một người bạn nên là không có ở đây, nhưng mà các bạn có thể tìm mua cuốn sách này rất là dễ dàng. Cuốn sách này có thể nói là, nói chung là cái này là cuốn sách này là của riêng bản thân Thi Thu thôi nhá, bởi vì Thi Thu rất thích. Thì Thu muốn recommend với các bạn thôi, nhưng mà rất tiếc có vẻ như cuốn sách này không được dịch sang tiếng Anh cho nên chỉ dành cho các bạn yêu thời trang và nói được tiếng Pháp, học được tiếng Pháp thôi. Các bạn chắc là đã xem cái video clip này của mình. Đó chính là về nhân vật mà mình cực kỳ yêu thích, Loïc Prigent, một nhà báo, một nhà bình luận, một nhà phê bình, một phóng viên thời sự. Nói chung là mình không biết dành từ gì dành cho ông nữa, bởi vì cái gì ông cũng làm. Và trong cuốn sách này siêu funny. Cuốn sách này có tên là J'adore la mode, mais c'est tout ce que je déteste. Có nghĩa là tôi cực yêu thời trang nhưng cũng chính là những gì mà tôi ghét nhất. Nó rất là paradoxal, tức là như kiểu là rất là mâu thuẫn đúng không? Nhưng sự thật là như thế. Thì tôi đã từng có một thời gian làm việc ở Việt Nam là làm việc cho Roche Bobois, tức là làm cho nội thất đúng không? Nhưng mà được đúng 1 năm lại lượn về bởi vì cảm như là không thấy mình có ích ở trong một cái xã hội nào khác ngoài cái xã hội thời trang luôn ấy. Thành ra là khi mà đọc cái này ấy, cảm thấy đúng là bản thân mình luôn. Cực kỳ hiểu tiếng Pháp thì mới hiểu được cái cuốn sách này, vì nó là cái ngôn ngữ khá là đời thường nhưng mà nó có nhiều tiếng lóng và nhiều cái ngữ ẩn dụ ấy. Có thể nói đúng hơn ấy thì là cuốn sách này sẽ có rất nhiều những cái conversation type, tức là cái kiểu cuộc hội thoại mà rất đúng cái chất của thời trang ấy, những cái câu hỏi mà chúng tôi thường hay nói với nhau ấy. Ví dụ như là t'as du sucre? Il n'y a pas de sucre dans cette maison. Thì nó phải hiểu thêm một cái second degree, tức là câu này có nghĩa là nhà mày có đường không? Mày bị điên là nhà tao làm gì có đường? Thì tại sao lại như thế? Tại vì là đường ấy là một cái thứ béo, và trong giới thời trang thì ai cũng sợ béo, ai cũng sợ béo. Nhưng mà thực ra ấy, ai cũng thích ăn ngọt. Và nói thật là đứa nào mà chả ăn ngọt, nhưng mà cứ hỏi là có đường không, nhà có đường để pha cà phê có đường, không, nhà tao không có đường. Thì đấy là một cái câu chuyện khá là thú vị, nhưng mà đúng là trong ngành thời trang nó là như vậy. Nếu như bạn nói chuyện với bất kỳ một ai làm trong ngành thời trang thì họ đều có cái kiểu là rất là healthy, không thích tất cả những cái gì mà nó có hại cho sức khỏe, nhưng mà thực ra bản chất là thường xuyên
My Icon. Đây có thể nói là những cuốn sách mà mình rất là giải trí khi mà mình cảm thấy tụt mood. Đây là những cái thứ mà giúp cho mình trở lại, có lại động lực tiếp tục chiến đấu với cái ngành thời trang. Cuốn sách cuối cùng, Waistcoat. Cuốn sách tuyệt vời hay, mình đã đọc cuốn này rồi nhưng mà không có ở đây bởi vì không biết nó ở đâu, thực sự tìm không thể nào mà tìm được hết. Nhưng mà đây cũng là một cuốn sách mình đã đọc rồi và mình nghĩ rằng nếu như mà ai yêu thích cạp thì nên đọc cuốn sách này. Nó là một cuốn sách như nào nhở, nó khá là thú vị bởi vì nó có một chút khá là hài hước ở trong đó. Cho nên là mình thích đọc những cuốn sách mà nó phải mang một cái ý nghĩa, nó nhẹ nhàng một chút, nó đừng có cái gì mà nó cao siêu quá thì mình cũng không thích. Thì các bạn biết đấy, mỗi một bộ sưu tập được ra đời thì đó chính là cái cảm hứng của nhà thiết kế về một cái chuyện gì đó, một cái gì đó đang diễn ra trong xung quanh cuộc sống của họ. Thì thực ra bộ sưu tập đó phản ánh những cái cảm nghĩ của họ về cái vấn đề đó. Tại vì sao mà mình rất thích mỗi lần mà mình xem một cái bộ sưu tập mới thì mình quan tâm đến cái chuyện là không chỉ có là chất liệu nó là cái gì, mà mình thực sự quan tâm đến câu chuyện đằng sau đó là cái gì và nó như thế nào, chứ nó không phải chỉ có mỗi màu sắc đơn giản không thôi, mà nó còn là một câu chuyện đằng sau đó và cái gì mà nhà thiết kế muốn thể hiện ra. Thì đó chính là lý do vì sao mình khuyên các bạn thay vì tìm những cuốn sách cơ bản về fashion, hãy hiểu từng nhà thiết kế một. Thì video này kết thúc tại đây rồi, nhưng mà trước khi chào tạm biệt các bạn, mình có một món quà dành cho các bạn. Đây sẽ là một món quà giveaway tặng cho các bạn. Thì Thu đã suy nghĩ rất nhiều vì không biết là sẽ tặng các bạn cái gì. Thì muốn rằng là một cái món quà đấy tất nhiên là sẽ chỉ có một món quà dành cho một bạn nhanh tay nhất và bạn mà may mắn nhất thôi. Thế nhưng mà mình muốn cái món quà này nó thực sự là đặc biệt. Thì mình đã suy nghĩ rất nhiều bởi vì mình muốn một cái món quà mà không phải tự dưng các bạn dễ dàng mua được. Nó có thể nó không có nhiều giá trị về vật chất, nhưng mà nó là một món quà tinh thần mà Thi Thu muốn gửi đến các bạn đã yêu quý Thi Thu. Thì đây chính là món quà nhỏ mà Louis Vuitton đã tặng Thi Thu khi mà Thi Thu mua chiếc túi cá sấu. Cái ở trong này có tất cả các mùi. Đây, mỗi một cái lọ nhỏ nhỏ như thế này thì nó sẽ là một mùi. Ví dụ như mùi này sẽ là Attrape Rêve, tức là tiếng Việt là chộp lấy giấc mơ đấy. Dịch sang như vậy. Nhưng mà nó có rất nhiều cái mùi, 8 mùi này thì là ra là 8 mùi đặc trưng của Louis Vuitton. Đây là một thứ mà không được bán ở Louis Vuitton mà chỉ dành tặng cho khách VIP. Và các bạn có thể có cơ hội để ngửi tất cả các mùi nước hoa của Louis Vuitton. Bởi vì một chai nước hoa Louis Vuitton nó cỡ khoảng tầm độ 210 là khoảng hơn 5 triệu cơ. Biết đâu bạn lại chọn được một cái mùi nào đó trong cái mùi này và sẽ trở thành mùi hương của các bạn sau này thì sao, đúng không? Thì đó, cái món quà này mình sẽ dành tặng cho một người duy nhất may mắn. Và mình đang suy nghĩ về cái cách mà làm thế nào cho công bằng nhất. Thì có lẽ là mình sẽ quyết định làm cái giveaway này ở trên Facebook. Ngay sau khi cái clip này được phát sóng thì Thu sẽ đăng tải cái thể lệ tham gia giveaway này trên cái trang fanpage và cái trang Facebook cá nhân của Thu. Mọi người hãy nhanh tay nhất có thể để có thể theo dõi và chụp cái phần quà này về dành cho mình nhá. Ok, chỉ là một món quà nhỏ nhưng mang đậm tình cảm của Thi Thu, cho nên rất mong được mọi người đón nhận. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này và hẹn gặp lại các bạn trong một video clip sắp tới. Bizu bizu.